Đây là cắn nhau mà đang lằn rồi nhá. Em vừa mới cửa quậy cái là nó chảy máu lại nè. Chỗ này nó lằn lột hai ba lần là hết nè. Bụng nè, bụng màu là xanh nè. Gai đang mọc lại nè. Gai mọc lại mới mất tỉa, đẹp nè. Gai xanh luôn.